Phinia bước vào phòng thí nghiệm nhân chủng học vật lý trong tòa nhà nghiên cứu. Cô ấy thấy Bua đang đứng trước bệ đặt hộp sọ xác ướp vấn đề, được mô phỏng lại bằng cao su trắng sạch sẽ, mà Bua không quay lại nhìn người đến. Trên trán hộp sọ có một cái chốt màu trắng với chữ EBE duy nhất. Khu vực này được gọi là điểm glabell, là điểm nhô cao nhất của khuôn mặt, nơi giao nhau giữa đường chân mày và đường dọc giữa khuôn mặt. Bua cần đặt ít nhất 16 điểm này để xác định độ sâu của mô và cơ trước khi bắt đầu tạo hình. Các điểm chỉ báo hoặc điểm quan sát mà Bua đang làm được gọi chung là điểm đo xương, osteometric marker. Đây là các điểm xác định độ sâu của cơ và mô trên mỗi mảnh xương. Không chỉ hộp sọ mà xương cánh tay, xương đùi hay bất kỳ xương nào cũng có các điểm này làm điểm quan sát. Mỗi mảnh xương đóng vai trò là trục và điểm bám của cơ, cũng như mô và gân, có thể nhìn thấy bằng mắt thường trên xương đã được làm sạch. Khi gặp hộp sọ vô danh và cần mô phỏng khuôn mặt như trong trường hợp này, cần sử dụng các điểm này để xác định vị trí các cơ để phù hợp với dân tộc và tạo ra khuôn mặt chân thực nhất. Đặc biệt trong các vụ án cần sử dụng khuôn mặt để tìm ra thủ phạm, mỗi điểm trên khuôn mặt sẽ khác nhau tùy theo dân tộc. Bên cạnh bệ đặt hộp sọ là khay đất sét để tạo hình. Bắt đầu rồi à? Tiếng của người đến hỏi từ phía sau trước khi nữ nghiên cứu viên gật đầu. Có lẽ sẽ mất vài tháng. Tôi nghĩ sẽ làm từ từ và không muốn ảnh hưởng đến công việc vì dù sao cũng đã tạo hình 2D rồi. Nếu không, công việc sẽ bị trùng lặp quá nhiều. Bây giờ chỉ làm cơ sâu nhất trước. Bua giải thích. Có chuyện gì không? Ban đầu có chuyện muốn bàn, nhưng đợi hết giờ làm cũng được, chỉ còn 1 tiếng nữa thôi. Tôi muốn ngồi xem cô tạo hình hơn. Không được, có người xem thì áp lực lắm. Tin nói rồi đứng bấm vài lần trên máy tính bảng trong tay. Chẳng bao lâu, hình ảnh các cơ trên khuôn mặt hiện lên trên màn hình TV gắn trên tường. Có chuyện gì nói luôn đi. Có thể ngồi xem im lặng được không? Câu hỏi khiến Bua nhướng mày, rồi vô thức dùng mu bàn tay đẩy kính mắt. Chỉ thích nhìn cô làm việc thôi. Sau đó, Phinia nhảy lên ngồi trên tủ đựng đồ cao ngang eo cô ở phía sau. Chúng ta đã ngồi làm việc gần nhau 3 năm rồi, Phinia. Đúng vậy, Phinia trả lời. Thật lạ là chưa bao giờ thấy cô ấy đáng nhìn như thế này. Lời khen với giọng trầm thấp khiến người nghe cảm thấy tim đập nhanh và mặt nóng bừng. Có lẽ tôi chỉ cảm nhận chậm thôi. Vậy thì không làm nữa, dọn đồ, tan làm thôi, Bua giả vờ nói, chuyển chủ đề như sợ rằng Finn sẽ nói điều mà cô chưa sẵn sàng nghe hoặc trả lời. Có sếp ngồi nhìn, không nghĩ ra được gì. Nhưng đây là phòng thí nghiệm của cô là người lớn nhất ở đây. Finn nói. Cô muốn làm trưởng phòng thí nghiệm thay tôi không? Đừng có đẩy. Ai đẩy, không có. Còn gì chưa đẩy qua nữa không, Bua? Finn hỏi khi nhảy xuống khỏi tủ, đứng dựa vào và đút tay vào túi quần. Từ trợ lý giám đốc, cố vấn, công việc giảng dạy, bài báo đã hứa sẽ làm, giờ còn muốn đưa cả trưởng phòng thí nghiệm nữa. Cô phải làm bù cho thời gian cô biến mất và tôi không ngủ được, Bua cãi lại. Giờ cô còn chiếm thời gian ngủ của tôi nữa. Làm việc thì phải có sự trao đổi chứ, Bua bị nhắc đến nói. Với lại, cô không xuống giúp tôi xác định danh tính nạn nhân vụ rơi máy bay, Phinia. Rốt cuộc họ mời cô đến để đi đẹp trước mặt mọi người à? Cô không biết mình là người đứng đầu à? Cô chuyên về cấu trúc cơ thể, công việc xác định danh tính là việc của cô, Finn đáp lại. Khi xảy ra sự cố, giáo sư chỉ gọi tôi đến giúp. Lời nói đó khiến Bua nhíu mày. Khoan đã, Bua ngạc nhiên nói. Vậy giáo sư biết cô sẽ trở về? Đúng vậy. Tôi không hiểu, giọng nhỏ của Bua nói. Giáo sư biết cô ở đâu suốt thời gian qua? Tôi liên lạc lại khoảng 1 năm sau khi đến Anh, Phinia nói. Để xin lỗi và chuộc lỗi bằng cách giúp gây quỹ hỗ trợ ở đây. Tại sao giáo sư không bao giờ nói? Không biết nữa, có lẽ giáo sư nghĩ cô không ưa tôi nên không nói. Giải thích khi mời cô vào làm nghiên cứu viên, bất ngờ chúc mừng ngày tôi tốt nghiệp hay sao? Ép buộc quá. Khi ở hiện trường, cô cũng không nói gì. Tôi nói chuyện với cái xẻng à? Phinia hỏi đùa. Mặt tôi, cô còn không muốn nhìn. Cô nói chỉ đến giúp khi ở đó. Đúng vậy, Dr. Phinia gật đầu. Chỉ đến giúp thôi vì không muốn làm phiền giáo sư lúc đầu. Sau đó, cô ấy nhìn thẳng vào mắt người kia.
Nhưng tôi rất vui vì đã quyết định đến. Rồi cô ấy mỉm cười nhẹ với người đối diện. Tôi cũng cảm ơn cô, vì nếu không có cô, tôi đã gặp rắc rối lớn. Đúng không? Vậy thì tôi không chỉ đến để làm đẹp trước mặt mọi người, vì chỉ cần Phinia đứng yên cũng đã đẹp rồi. Nếu nghĩ vậy mà ngủ ngon thì tùy cô thôi, Vệ trưởng phòng thí nghiệm nói, vẫy tay. Dọn đồ, lên phòng làm việc đi. Tôi sẽ gọi khi dọn dẹp xong. Ngày mai xuống giúp tôi nhé. Được thôi. Hiện tại có đồ cổ nào sắp được nhận không? Phinia hỏi Bua vào một buổi tối yên tĩnh sau bữa tối tại phòng của Bua. Phinia đang ngồi dựa vào ghế sofa dài bên cạnh chủ phòng, người đang chuẩn bị mở máy tính để chuẩn bị cho buổi dạy 2 ngày tới. Đồ không chính thức à? Sao vậy? Những thứ mà viện chưa đăng ký, nữ tiến sĩ Từ Anh nói. Có gì mà giáo sư đã xin được không? Chưa đăng ký gì cả. Sẽ có bộ xương Homo habilis từ Kenya đến trong vòng 2 tuần và mô hình hộp sọ của vượng đang đặt làm. Cái này không biết khi nào sẽ đến, đã đợi nửa năm rồi. Bộ xương Homo habilis thật à? Bua hỏi ngạc nhiên, mắt mở to. Phinia gật đầu trước khi nhấp một ngụm nước. Thông qua Đại học Nairobi mà chúng ta hợp tác. Giáo sư có bạn ở đó. Nghe nói không quá năm sau họ sẽ bắt đầu gửi sinh viên đến nghiên cứu văn hóa Đông Nam Á nhưng chưa gửi thông báo. Vậy còn những thứ chưa đăng ký hiện tại? Có bộ xương Neanderthal. Tôi đang chờ số đăng ký để đưa vào tủ trưng bày. Hỏi làm gì? Bua nheo mắt nhìn người kia đầy nghi ngờ. Định làm gì? Cô không muốn biết về xác ướp đó sao? Nhưng câu trả lời lại là một câu hỏi. Liên quan gì đến mấy thứ này? Muốn mượn để bán. Mượn để bán. Bua lặp lại không tin nổi. Liên quan gì đến xác ướp? Cô không tin tôi à? Cô có đáng tin không? Câu hỏi của Bua khiến Phinia khựng lại, nhớ đến cuộc trò chuyện với Phan hôm trước. Bua không tin cô. Phinia không thể phủ nhận sự thật này. Đây không phải lỗi của ai. Như cô ấy đã nói với Phan, mối quan hệ giữa cô và Bua bắt đầu sai lầm từ khi họ gặp nhau với tư cách là nghiên cứu sinh tiến sĩ hơn 5 năm trước. Đến giờ, mối quan hệ giữa cô ấy và Bua vẫn là một khởi đầu khá kỳ lạ. Cô ấy không bao giờ nghĩ rằng mối quan hệ giữa họ sẽ đảo lộn và đi xa đến vậy. Hơn nữa, cảm xúc của cô ấy dành cho người kia cũng vậy. Ai có thể ngờ rằng một ngày nào đó cô ấy sẽ yêu người mà cô ấy luôn coi là đối thủ. Người mà cả hai đều cố gắng trở thành học trò cưng của giáo sư hướng dẫn. Người mà họ thay nhau thắng thua, tranh giành đề tài nghiên cứu và hội thảo mà không ai chịu nhường nhịn. Dù không bao giờ làm tổn thương nhau nghiêm trọng, nhưng họ đã từng ném xẻng, ném đá suýt trúng đầu nhau không ít lần. Cả hai đều dùng lời nói để làm tổn thương nhau, muốn người kia cảm thấy thua cuộc. Dù mối quan hệ bắt đầu kỳ lạ, nhưng lần gặp gỡ gần đây nhất lại càng hỗn loạn hơn vì nó kết thúc trên giường trong tình trạng không mảnh vải che thân. Cô ấy biết rằng giữa cô ấy và Bua có nhiều hơn tình bạn, nhưng không có gì vượt quá điều đó, ngoại trừ cảm xúc của cô ấy. Phinia không biết Bua nghĩ gì về những gì đã xảy ra giữa họ và có lẽ cô ấy cũng không muốn biết. Đối với cô ấy, chỉ cần Bua không đẩy cô ấy ra xa là đủ. Cô mới nhận ra rằng người từng khao khát chiến thắng đối phương, giờ đây lại trở nên khiêm tốn trong mối quan hệ này. Cô ấy chỉ muốn được ở bên cạnh Bua, dù là với tư cách gì, nếu Bua vẫn cảm thấy không tin tưởng cô ấy như Phan đã khuyên thì cũng không thể tránh được. Vì cô ấy đã làm tổn thương Bua, đặc biệt là khi khiến Bua bị điều tra về đạo đức trong việc mạo danh và sao chép nghiên cứu. Nếu nghiên cứu đó được xuất bản, cuộc điều tra này có thể khiến nó bị đình chỉ. Chưa kể đến việc Bua có thể bị đình chỉ học và trì hoãn việc nộp bài nghiên cứu để tốt nghiệp. Nếu tình hình không tốt, Bua có thể không trở thành Dr. Bushea như bây giờ. Hành động của Phinia đang quay lại ám ảnh cô, đó là việc Bua vẫn cảm thấy không tin tưởng và lo sợ. Phinia không biết làm thế nào để giải quyết vấn đề khó khăn nhất trong mối quan hệ này. Có lẽ thời gian là câu trả lời tốt nhất. Thời gian sẽ chứng minh rằng cô ấy không còn là Phinia luôn muốn chiến thắng Bua nữa, mà là Phinia sẵn sàng nhường nhịn mọi thứ chỉ cần Bua nói ra. Cô ấy đang cố gắng để Bua thấy điều đó và hy vọng rằng Bua sẽ nhận ra. Tôi không có ý nói như vậy, hệ giọng nhỏ của Bua nói một cách do dự. Dù nói rằng lúc này cô ấy không nghĩ gì quá mức với Phinia thì cũng là nói dối.
Cô ấy không muốn làm tổn thương Phinia với những lời nói như trước đây. Ý tôi là... Bua, Phinia gọi tên cô ấy một cách nghiêm túc. Bua quay lại nhìn Finn. Nghe tôi nói này. Tay trái của Phinia nâng lên, ôm lấy khuôn mặt bên phải của Bua, ngón cái chạm nhẹ dưới mắt. Tôi xin lỗi vì tất cả những gì đã qua. Tôi cũng xin lỗi vì cảm thấy như vậy. Bua đáp lại, cố gắng quay mặt đi nhưng bị Phinia giữ lại. Đó là lỗi của tôi khi không tin tưởng, lo sợ và làm như vậy với cô. Tôi cảm thấy như mình đang lợi dụng cô, Phinia. Cô không cần lo lắng về việc lợi dụng tôi hay gì cả. Cô cần thời gian để hiểu rõ hơn, đúng không? Lời nói của Phinia đầy nhẹ nhàng và an ủi, nụ cười nhẹ trên môi khiến tim Bua đập nhanh. Tôi sẽ đợi đến khi cô sẵn sàng quyết định. Tôi không muốn cô đợi, Bua nói ra cảm xúc của mình. Vì tôi không biết cảm giác này sẽ biến mất khi nào. Nếu cô muốn đi, Phinia, cô có thể rời khỏi đây bất cứ lúc nào. Việc cô không tin tưởng tôi là chuyện của cô, nhưng việc tôi ở đây là quyết định của tôi. Phinia. Tôi nói thật đấy. Vì vậy, đừng cố gắng ghép đôi tôi với ai khác, Phinia nói với giọng nghiêm túc. Tôi không quan tâm. Xin lỗi, Phinia, những giọt nước mắt nhỏ bắt đầu rơi, nhưng chúng bị lau đi bởi ngón tay của Phinia. Tôi không muốn cảm thấy rằng cô không đáng tin. Tôi đã làm nhiều điều sai với cô, vì vậy tôi hiểu. Ngón cái của Phinia di chuyển xuống đôi môi mỏng quen thuộc, rồi sau đó là đôi môi của cô. Bua chỉ nằm xuống ghế sofa, đầu hàng trước cảm xúc của mình dành cho người kia, dù cô biết rõ rằng mình đã nghĩ về người trước mặt nhiều hơn một người bạn từ lâu rồi. Có lẽ từ đêm đầu tiên đó. Nhưng một nỗi sợ hãi nào đó vẫn còn đọng lại trong lòng cô. Đó là cảm giác từ những ký ức cũ giữa cô và Phinia, khiến Bua không thoải mái khi giữ người kia ở lại. Dù có yêu, thì cũng yêu không trọn vẹn hay toàn tâm toàn ý, cô muốn xóa bỏ nó trước, muốn xóa bỏ những cảm giác không tin tưởng đó trước khi bày tỏ cảm xúc của mình. Mỗi khi người kia cố gắng nói chuyện về điều này, Bua luôn lảng tránh, hy vọng rằng Phinia sẽ chán và tự rời đi. Đôi khi thật khó tin rằng một người như Phinia lại quan tâm đến một người chỉ biết lo ngủ hơn bất cứ điều gì khác trong cuộc sống, một người vô dụng, một người luôn thua cuộc như cô, không thể so sánh với một người đầy tài năng như Phinia. Nếu muốn mượn Neanderthal, cậu sẽ cho mượn chứ? Lời yêu cầu đùa cợt thì thầm bên tai khiến người nghe bật cười trong nước mắt, nhưng không đợi câu trả lời. Trước khi hôn người bên dưới một lần nữa. Đi xin mượn mẹ cô đi, Bua nói trong khi vẫn cười. Tôi không thể cho phép vì không phải do tôi quyết định. Trước khi Phinia cúi xuống hôn lên cằm cô. Cô định làm gì? Tôi chỉ muốn biết ngoài những người chết trong vụ tai nạn máy bay đó, còn ai liên quan đến chuyện này không? Nếu cứ chờ cảnh sát điều tra, tôi sợ rằng sẽ quá muộn. Vì vậy, chúng ta có thể phải làm gì đó. Với thông tin chúng ta có về các doanh nhân và nhà buôn đồ cổ, chúng ta có thể phải xem họ có thể cung cấp thông tin gì cho chúng ta. Thực ra, nếu là đồ liên quan đến Ai Cập cổ đại, tôi nghĩ sẽ dễ dàng hơn để thu hút sự chú ý của họ. Nhưng liệu đó có phải là ý tưởng tốt không, Phinia? Tôi đang cố gắng tìm cách tốt nhất, cô trợ lý trả lời. Nếu nghĩ đến trường hợp xấu nhất, nhìn từ hộp sọ mà chúng ta tìm thấy, nếu có ai đó bị hại hoặc tệ hơn để làm. Tôi không muốn nghĩ đến điều đó, Bua ngắt lời, trước khi bị đôi môi của người kia hôn nhẹ vài lần nữa. Sau đó, Phinia ngồi dậy. Nhưng không thể phủ nhận rằng có khả năng. Làm điều này với xác chết là vi phạm pháp luật. Bushea cũng ngồi dậy theo. Vấn đề là việc làm xác ướp cần phải có xác chết mới. Tôi không muốn để chuyện này kéo dài quá lâu. Tôi nghĩ có một món đồ, nếu cậu muốn mượn thì có thể dùng được, nhưng cậu phải xin phép giáo sư, Bushea đề nghị. Karut. Lấy từ đâu? Chuyên gia nhân chủng học cổ đại hỏi. Karut không dễ tìm. Có lẽ ai đó đã gửi làm kỷ niệm khi thành lập nơi này, trưởng phòng thí nghiệm của viện nói. Rất đẹp nữa, con bọ hung, Scarab. Đây là một loài bọ cánh cứng có hình dáng giống bọ hung, được sử dụng để làm nhiều loại bùa hộ mệnh khác nhau vì người Ai Cập tin rằng bọ hung liên quan đến thần mặt trời, Suriat. Chúng ta có thể thấy hình ảnh bọ hung này thường xuyên trong các bức tranh của người Ai Cập, cũng như trong cuốn sách về thế giới bên kia và liên quan đến sự hồi sinh. Đôi khi, bọ hung này được đặt ở vị trí trái tim, nơi đã bị lấy ra trong quá trình ướp xác.
tôi chỉ đưa ra lời khuyên, không có nghĩa là tôi ủng hộ ý tưởng này đâu, Phinia, Bua nói thêm vì biết rõ người kia đang nghĩ gì. Chỉ là nghĩ trước thôi. Hiện tại, hãy chờ xem cảnh sát có thể xác định danh tính người đàn ông vô danh đó không. Nếu chúng ta biết anh ta là ai, có thể sẽ có thêm thông tin. Cầu mong may mắn sẽ đến. Tôi cũng nghĩ vậy, Bua gật đầu. Đừng làm gì vội vàng, nếu không tôi sẽ báo cáo với giáo sư, cô nói với ánh mắt nghiêm nghị. Như trẻ con 4 tuổi vậy, vẫn chạy đi mách mẹ. Dù bao nhiêu tuổi cũng sẽ mách. Tôi không muốn có thêm một người mẹ thứ ba. Tùy cô, Bushea nói và nhún vai, nhưng lại kêu lên khi bị Phinia ôm chặt. Muốn có thứ khác hơn, nói xong, cô ấy đặt môi lên má người kia. Này! Bua! Hửm! Tôi không còn là Phinia đó nữa, câu nói khiến Bushea ngẩng lên nhìn vào mắt Phinia. Tôi sẽ cố gắng tin cô, Phinia. Muốn cô biết rằng tôi đang cố gắng xóa bỏ những cảm giác không tốt về cô. Phinia từ từ đặt đầu lên vai người kia. Vậy thì, tôi sẽ đợi, Bua.